Bây giờ mời quý vị niệm Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Xin chào toàn thể quý vị Phật tử ở Atlantic City. Hôm nay là ngày 29 tháng 9 năm 2013 tại chùa Hindu Temple ở Atlantic City, tiểu bang New Jersey. Hôm nay chúng ta có dịp nghe Pháp, và đề tài hôm nay là đề tài đối trị phiền não. Đối trị phiền não. Cái đề tài này đúng ra là nó tiếp cái đề tài cách đây một năm ngoái. Năm ngoái thầy có giảng bài 10 phiền não. Cũng vào khoảng tháng 11 năm ngoái giảng 10 phiền não ở chùa Tu Viện Đức Mẹ Hiền ở Philadelphia. Thì năm nay trở lại, năm ngoái là nói về 10 phiền não, nhưng mà năm nay trở lại nói lại 10 phiền não mà nói cách đối trị 10 phiền não. Giờ quý vị biết là chúng sinh đau khổ, chúng sinh của chúng ta, chúng sinh tức là tất cả các loài hữu tình, tiếng Anh là sentient beings, tức là mấy cái khác là human, con người. Chúng ta sống ở cõi đời này là chúng ta bị đau khổ. Có đau khổ chúng ta mới tìm tới đạo. Vậy đó quý vị. Có đau khổ, người thân bị bệnh, người thân bị chết. Quý vị có bao giờ trong nhà có ai bị chết bao giờ không? Có. Rồi có ai bị bệnh không? Có ai bị bệnh nặng, cancer, ung thư, rồi đủ bệnh. Rồi quý vị có đem tới chùa cầu siêu không? Thường thường các chùa là thường Phật tử đến chùa là đa số là cầu siêu cầu an. Phật tử sẽ đến chùa cầu siêu cầu an xong rồi đi ra cúng ăn. Nên Phật tử tới chùa là cúng với lại ăn. Cái chính thật ra là đến chùa nó là để nghe Pháp, để hiểu đạo mà tu. Nhưng Phật tử thường thường là không có làm cái đó, mà thường thường là đến chùa nó là để cúng kiến với lại ăn uống thôi. Ăn chùa tức là không có trả tiền đấy quý vị. Thường thường sống ở đời chúng ta bị đau khổ, và là con người chúng ta bị hai cái khổ. Cái khổ thân và khổ tâm. Khổ thân là gì quý vị? Là mình bị già, bệnh và chết. Thì ở đây có ai có bị bệnh không? Có ai không bị bệnh hết? Ai bị bệnh hết quý vị? Từ nhỏ lớn ai bị bệnh không? Không bệnh này thì bệnh kia, bệnh đau bụng, nhức đầu, sổ mũi, đau răng, đủ thứ bệnh hết. Đó là chưa kể những cái bệnh nặng. Bệnh nặng thời nay là cái gì quý vị sợ nhất? Ung thư. Đi khám bác sĩ nói xin báo một tin mừng, có một tin vui, có tin lớn là ông bà có một cuộc đú, nghe thấy là chết rồi, mà thấy lên án tử hình rồi đấy.
Thì đó là cái khổ của cái thân, già, bệnh, chết. Và có cái khổ của cái tâm. Khổ của cái tâm là gì quý vị? Vui, buồn, giận, hờn, ganh, tức, thù, ghi, tất cả những cái mà nó làm cho con người mình khổ sở, không có ăn, không ngủ được. Thì những cái mà nó làm cho mình khổ tâm đó, thì trong đạo Phật gọi đó là phiền não. Những cái mà nó làm cho mình khổ với cái tâm đó, mình thương, là mình ghét, là mình hờn, mình giận, đủ thứ những cái chuyện đó, trong đạo Phật đó, gọi cái danh từ chính xác gọi là phiền não. Phiền não đó là ai nói xấu mình đó, mình có vui không quý vị? Không có vui. Là ai ganh tức hay là mình ganh tức ai mình cũng không vui. Thì những cái ganh tức, giận, hờn, tham, sân si vân vân, tất cả những đó là phiền não. Thì chính cái phiền não nó làm cho mình khổ tâm như vậy. Nếu quý vị được mọi người thương, vợ chồng con cái thương, nhưng mà trong lòng mình có cái tâm hay ganh tức, hay giận hờn, ai làm cháy mình chút là mình buồn, mình giận. Thì khi mình buồn, mình giận như vậy đó, thì người ta mời mình đi ăn món ngon thật là bày trước mặt mình, ăn nổi không? Không nổi. Mình ra mà có cái cơn tức đó, tự nhiên cái cổ mình nó nhẹ, là món ngon tiền trước mặt mình không muốn ăn cái gì. Mình đang buồn hay là mình giận cái gì đó mà tất cả bầu trời nó sụp đổ, không cần biết ở trước mặt mình có bao nhiêu tiền. Biết thấy không? Cho nên cái khổ tâm đó, nó nguy hiểm lắm. Mà cái khổ tâm này, mình bị bệnh thân á, thì cái làm cho mình bệnh thân là vi trùng, vi khuẩn. Còn cái làm cho mình khổ tâm là cái gì? Là phiền não. Phiền não tức là những cái tâm sở, tức là những cái tư tưởng trong tâm thức của mình nó khởi lên trong tâm mình, chính là mình đau khổ. Còn khi mà mình bị bệnh thân á, là gì? Là trời lạnh, mình bị trúng gió, cảm, hay là đi đâu nó gặp vi trùng, nó xâm nhập vào, nó làm cho mình bị bệnh. Đó là bệnh về thân. Còn bệnh về tâm là gì? Phiền não. Mình đang vui về tới chùa, ai nói mình câu nào nó móc họng mình, thế là sao? Coi như ngày hôm đó là thôi, bỏ đi rồi. Đi ra khỏi chùa, đi về liền, không thể nhìn lên, nhất quyết là thầy thì em tới chùa đó nữa. Quý vị thấy đơn giản không? Thế là về cái là không ăn không ngủ được, tức mấy ngày trời, ăn không đốt không vô, chỉ có một câu nói thôi quý vị. Hay như vậy. Bây giờ chúng ta sống, nếu mà đau khổ về cái thân thì mình đi bác sĩ. Mình chưa chắc bác sĩ chữa hết rồi. Mình căng xe bác sĩ chữa hết không quý vị? Có bảo đảm. Căng xe mà giai đoạn 1, đoạn 2, hay 3 thì may còn cứu được, nếu gặp bác sĩ giỏi. Nhiều khi mình căng xe tới giai đoạn 4 là bác sĩ khám vẫn chưa thấy nữa. Cho nên nếu mình bị thân thì mình đi gặp bác sĩ về chữa bệnh. Tâm thì sao? Mình khổ tâm, mình buồn, phiền não, mình đi tìm bác sĩ gì? Bác sĩ tâm lý. Quý vị tìm bác sĩ tâm lý cho thuốc. Thuốc xong rồi nếu mà không hết nó cho đi nhà thương điên, nhốt trong đó luôn, nguy hiểm lắm. Cho nên là người Á Đông mình khi mà khổ tâm không dám đi bác sĩ lắm, tại sợ nó mình điên. Thường Phật tử mà khổ tâm đó, đi tới chùa tìm quý thầy quý cô, đồ này nó khổ quá, thầy có cách nào giúp cho con bớt khổ không? Mình nói muốn hết khổ đó, thì niệm Phật A Di Đà cầu về Cực Lạc, về nó hết khổ, đúng không? Nhưng mà muốn hết khổ ở Cực Lạc đó, thì quý vị phải làm gì quý vị biết không? Phải chết mới về Cực Lạc được không? Nhưng mà kẹt cái là không ai chịu chết đấy quý vị. Mình niệm Phật dữ lắm mà đến ngày giờ mà nói căng xe, mình ô đỡ quá, căng xe là mình sắp về Cực Lạc sớm. Nhưng mà ai nghe đó, đang niệm Phật mà nghe tới căng xe cái là té xỉu quý vị. Cho nên những người tu niệm Phật đó là thích về Cực Lạc lắm, nhưng mà đến ngày ta kêu đi đó thì ai nói khoan, không dám đi.
Nó nói trời ơi, con niệm Phật nhưng mà sao Phật tới sớm, tới hơi sớm nha. Con tính chắc 10 năm nữa Phật mới tới, sao mới niệm mấy câu Phật tới nơi rồi. Cái sợ không cái niệm nữa. Quý vị nghĩ coi, thời nay đó, những người mà tu niệm Phật đó, niệm Phật như là tam thời hệ niệm hay là niệm quá chừng rồi đó, mà khi bắt đầu Phật tới sắp sửa rước đó, nên là sao? Sắp sửa rước là phải đi chết phải không? Chết thì phải cực lạc được, mà muốn chết không thì phải bị bệnh mới chết, mà khi bị bệnh thì sao? Sợ. Cho nên quý vị nghĩ lại coi, thấy mình có gọi là có mâu thuẫn không? Một đằng nó muốn về cực lạc sớm, mà đến khi mình bị bệnh để mà về bệnh để chết thì mình cực lạc được thì lại không muốn chết. Bây giờ trở về vấn đề mà chúng ta học hôm nay, vấn đề phiền não, là trước khi về cực lạc, về cực lạc thì sướng lắm là hết phiền não là cái chắc rồi. Tại nên ở cõi cực lạc không ai chọc giận mình hết quý vị. Ở đó là ai cũng dễ thương, ai là Bồ Tát hết. Trên về đó là mình không bị phiền não. Nhưng mà kẹt vào cái trước khi về cực lạc đó, là mình vẫn phải sống với chúng sinh ở đây. Cái đó cái khổ đó. Và sống chúng sinh ở đây thì tôi biết chúng sinh ở đây là sao? Hung dữ. Người nào cũng chấp ngã, và người nào cũng muốn ăn hiếp người khác hết. Muốn lợi dụng người khác hết. Cho nên nó mới có sự đụng chạm với nhau. Và có đụng chạm như vậy thì mới sinh ra phiền não. Giống như thí dụ như mình vào chùa đó, hôm đó chùa chỉ làm có cơm cho khoảng chừng 10 người thôi. Tự nhiên hôm đó biết làm sao trời đẹp như hôm nay là 50 người tới chùa. Mà chùa thường chùa vắng teo, thường ở chùa chỉ thấy có 10 người tới để làm cơm được chừng 12 người thôi. 50 người tới thì giờ sao nữa? Thì lúc đó bà con chúng sinh làm gì? Tranh nhau, giành nhau ăn. Người nào mà ăn sớm trước thì do người khác tới, thế sao thế? Thì sung, thì tức, thì giận. Tới chùa mà không ăn chùa được quý vị thì buồn. Quý vị thấy không? Cho nên trở lại đó là chúng ta sống ở cõi này đó, ngày nào chúng ta chưa về cực lạc thì chúng ta phải sống ở cõi này. Mà sống cõi này thì vẫn còn bị phiền não. Phiền não tại sao? Tại vì mình chưa có chuẩn bị đối phó những con vi trùng bên ngoài nó tấn công vào tâm của mình. Đó. Giờ quý vị, khi mà quý vị mạnh đó, quý vị biết chung quanh lúc nào bên ngoài cũng có vi trùng nào không? Quý vị biết cái điều đó không? Cũng cái mùa đông đó, tại sao có người ta đi ra ngoài người ta vào không bị hết, còn các người đi ra cái về cái ho, đau cổ, bị bệnh đủ thứ. Vi trùng lúc nào cũng có hết, nhưng mà có người bệnh có người không là tại sao? Tại cơ thể người đó mạnh, có kháng thể. Cái kháng thể là immune system đó, nó mạnh thì vi trùng vào không sao hết. Còn mình yếu một chút, vi trùng có một con nó nhào vô ra mình bệnh rồi. Thì giờ phiền não cũng vậy, vi trùng phiền não cũng vậy. Có người đó là vào chùa nghe người khác chửi mình câu cái lời buồn này. Còn có người vào chùa chửi mình 10 câu mà vẫn tỉnh bơ. Tức là ra người này có kháng thể tốt phải không? Phải không quý vị? Đúng không? Đó. Mình vào chùa, có người vào chùa đó là chùa cho ăn thì vui mừng tới chùa ăn, không tới chùa nữa. Nếu hôm nào tới chùa hết đồ ăn rồi cái buồn, không tới chùa nữa. Thì thường mình nói cái đó là mình dân thường ngoài thường là mình nói là gì? Tu dở hay tu giỏi, phải không? Tu dở là sao? Người ta mới đụng một chút xíu mình buồn rồi. Còn tu giỏi là sao? Người ta đụng mình quá chừng mà mình vẫn tỉnh bơ. Tỉnh bơ là tại vì mình tu giỏi là sao? Tức là kháng thể của mình, trong tâm của mình đó, kháng thể nó tốt. Và đây quý vị. Bây giờ mình muốn hết phiền não thì mình phải củng cố, phải build up cái kháng thể đó. Tức là mình muốn khỏe mạnh, mình không muốn bị bệnh thì mình phải uống vitamin nè, phải không? Uống thuốc bổ nè, uống vitamin nè, uống sâm nè, uống thuốc gì đó, đầy đủ thứ xong cho nó khỏe lên thì mình không sợ căng xe. Ai căng xe mình không sợ. Còn mình yếu, nghe ai có căng xe mình không dám tới,
sợ con xe nó nhảy sang mình. Cho nên người nào mà thời xưa các chư tổ tu đó thì mới tu đó sợ lắm, thì lên núi tu tránh gặp chúng sinh. Tại gặp chúng sinh đó, chúng sinh hung dữ lắm, chọc giận mình nổi giận rồi, mà nổi giận là hết phước. Cho nên mới chạy lên núi tu, chạy lên núi để tránh gặp chúng sinh, để cho nó tu một thời gian rồi khá rồi, thấy mình khỏe rồi thì làm gì quý vị? Là xuống núi, tức là hạ sơn đó. Xuống núi, một khi ở trên núi luyện võ xong rồi khá rồi thì đi xuống núi. Xuống núi đi vào chợ, đi vào thành phố để sao? Để kiểm xem mình có đúng không. Đi vào chùa người ta chửi mình câu thấy gì hết tỉnh bơ, hay khá rồi. Từ từ người ta tăng lên 2-3 người chửi mình cũng tỉnh bơ luôn. Cuối cùng cả chùa chửi mình, sợ nó bỏ chạy đúng không? Tức là 2-3 người thì đỡ nổi, nhưng cả chùa nhiều quá chịu nổi, tiền não mà là phải chạy trốn, chạy lên núi tù lại, quý vị không? Trên thời nay có những người mà chạy trốn chùa đó quý vị, cái chùa tiền não quá chịu nổi, có ai bị không? Tức là mình chưa kháng thể, chưa uống thuốc bổ, chưa uống thuốc bổ đủ. Thì giờ đối trị về phiền não là sao? Thì giờ chúng ta sẽ trở lại, nãy giờ là giới thiệu quý vị, nãy giờ thầy quảng cáo thuốc bổ tâm thần. Thì giờ bắt đầu là chúng ta con người đó, chúng ta bị đau khổ vì bị phiền não sai sự. Những phiền não là gì? Rất nhiều lắm, trong kinh nói là nó tới khoảng chừng 20 cái phiền não. Tham sân si mạn nghi thân kiến biên kiến, kiến thủ giới chúng thủ, tà kiến, rồi phẫn hận phú não cũng xiểm hại kiêu, vô tàm vô quý, vô tham vô sân vô si, tất cả những cái chuyện phiền não nó nhiều lắm. Thì bây giờ đó, ở đây đó, chúng ta chỉ học 10 cái phiền não chính thôi, 10 cái con đi trùng chính thì biết nó, rồi sau đó mình học cách chữa trị nó. Chữa trị nó thì hôm nay là mới quảng cáo thuốc cho quý vị thôi. Quý vị về cũng phải uống mà nha, không phải ra cái là hết phiền não liền, thầy không có bảo đảm. Người nào mà khá lắm thì ra hết phiền não liền thì cái đó là thầy chịu thua, phục luôn. Chứ cái này là mới bác sĩ về chưa chịu uống thuốc là hết bệnh rồi quý vị, phải không? Quý vị tới gặp bác sĩ chẩn bệnh